Sau này con trưởng thành, tuyệt đối không được tin lời đàn bà con gái. Bên nhau những năm tháng nhọc nhằn, you make me feel like I got everything. Dù mai có ra sao, ta vẫn sẽ tự hào vì đã luôn bên nhau. We do everything. Đến tay đây nào. Tao uống luôn, tao cho 1 triệu. Thật không? Ôi con 1 triệu nhá. Say, now, baby.